Hello guys, cô chào các bạn nhỏ nha. Welcome back to my English channel. Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh học tiếng Anh cùng cô giáo. Bây giờ cô giáo I'm gonna help you to review your previous lesson. Bây giờ cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập lại nội dung bài trước nhé. Tuần vừa rồi chúng ta học Unit 13. Would you like some milk? Would you like some milk? Đúng không ạ? Now let's listen and repeat after me. Các em nghe và nhắc lại theo cô này. What's your favorite food? It's fish. How about you, Tom? I like chicken. What's your favorite drink, Mike? It's orange juice. Do you like orange juice? No, I don't. I like milk. Okay? Các bạn lưu ý cách phát âm của một số từ ạ. Favorite food. Favorite food. Chicken, chicken. Favorite drink, favorite drink. Orange juice, orange juice. Milk, milk. Ok. Chúng ta chuyển sang phần số 2, đó là point and say. Here I have food. Beef, food, beef. Food, pork, food, pork. Drink orange juice. Drink orange juice. Drink water. Drink water. Về mẫu câu thì cô giáo đã hướng dẫn rất kỹ ở trên lớp rồi đúng không ạ? Đây là mẫu câu hỏi và trả lời về đồ ăn hoặc đồ uống yêu thích của bạn mình là gì, đúng không ạ? What's your favorite food? Is beef. Hoặc I like beef. Đúng không ạ? What's your favorite drink? Is orange juice. Hoặc I like orange juice. Ok, cô trò chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang phần lesson 2. Với nội dung ở lesson 2 chúng ta sẽ học cách hỏi và trả lời, cách mời người khác ăn hoặc uống món gì đó và lời đáp lại lời mời đó. Ok, now listen and repeat after me. Would you like some noodles? Would you like some noodles? Yes, please. I love noodles. Would you like some milk? No, thanks. What about oranges? What about oranges? No, thank you. How about lemonade? How about lemonade? Lemonade? Yes, please. That's my favorite drink. That's my favorite drink. Các bạn lưu ý cách phát âm của một số từ ở đây ạ. Noodles. Some noodles. Please. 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 Thanks. Thanks. Lemonade. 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 Các em dừng video lại và tự đọc lại toàn bộ nội dung bài trên màn hình nhé. Now, let's move on part 2, point and say. Chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang phần số 2, đó là chỉ và nói. Ở đây chúng ta có một số từ vựng đó là bread, bread, rice, rice, vegetables, vegetables, vegetables. Các bạn tuyệt đối không đọc là vegetable đâu nhé. Vegetables, vegetables. Lemonade, lemonade, lemonade. Bread, bread, rice, rice, vegetables, vegetables. Lemonade, lemonade. Đây là mẫu câu dùng để làm gì đấy ạ? À đúng rồi, mẫu câu này chúng ta dùng để mời ai đó ăn hoặc uống thứ gì đấy, đúng không ạ? Ví dụ, các bạn có thể mời bạn mình ăn bánh mì chẳng hạn. Would you like some bread? Would you like some bread? Nếu bạn mình đồng ý, bạn mình trả lời yes please. Còn nếu bạn từ chối, bạn trả lời no thanks hoặc no thank you. Được chưa ạ? Bây giờ các em sẽ mở sách ra, đọc lại toàn bộ 2 lessons, đọc lại từ vựng và chép toàn bộ tập đặt câu với tất cả các từ vựng và mẫu câu mà cô giáo đã hướng dẫn nhé. Ok, goodbye. Tạm biệt các bạn nhé.